Với công thức toàn diện gồm 6 tỷ lệ khuẩn, 5 HTP cùng các thảo dược, Boni Bio giúp hỗ trợ tác động tận gốc nguyên nhân gây bệnh viêm đại tràng mãn tính và hội chứng ruột kích thích. Boni Bio giúp cân bằng hệ vi sinh trong đường ruột, giảm nhanh triệu chứng đau bụng, đầy bụng, chướng hơi, tiêu chảy, táo bón, phân sống, phân nát. Boni Bio được sản xuất bởi công ty dược J&E International, đạt tiêu chuẩn GMP của FDA Hoa Kỳ và Tổ chức Y tế Thế giới WHO. Boni Bio, sản phẩm của Mỹ.